Nam Phương chính thức lên tiếng về mối quan hệ 4 năm với streamer Windy, không có cú twist nào hết. Sau khi Nam Phương tuyên bố chia tay bạn trai là streamer Windy theo cách không thể sốc hơn, nhiều người hâm mộ cặp đôi đã không khỏi bất ngờ, thậm chí còn cho rằng đang chờ một cú twist là dừng lại để bắt đầu một chương mới cho chuyện tình cả hai như một đám cưới. Tuy nhiên, trong một kênh chat riêng dành cho fan của Nam Phương, cô nàng chính thức thông báo đã dừng lại mối quan hệ 4 năm vào đúng đêm Giáng sinh. Sau những lần cãi vã và cố gắng hàn gắn để cảm thông và hiểu nhau hơn thì bây giờ mình đang thất vọng và đau lòng khi phải chấm dứt mối tình 4 năm rồi mọi người ạ. Mình hy vọng rằng cả mình và họ sẽ gặp được mối nhân duyên thực sự của cuộc đời. Còn câu chuyện 4 năm xin phép được khép lại. Thật đau khi phải dừng lại dù trong lòng vẫn còn yêu, nhưng để kéo dài thì trái tim ai cũng sẽ vụn vỡ. Nam Phương viết.